Chào mừng các bạn đã đến thăm nhà của Giang Family. Hôm nay hai vợ chồng nhà Giang sẽ dành ngày thứ Bảy và ngày Chủ nhật cuối tuần của mình để dọn dẹp cái vườn và trồng cỏ mới cho sân vườn. Bây giờ thời tiết của Pennsylvania đã sắp vào thu, cho nên đây là thời gian rất thích hợp để trải hộp cỏ mới và dọn những cái hoa và cắt những cái hoa và cây đã chết để chuẩn bị cho một mùa tới. Ông xã mình đang dùng cái máy này để xới những cái cỏ chết để cho nó bung lên, và sau khi đó sẽ dùng cái cào và cào lên những cái cỏ chết, rồi gom lại và đem đổ đi, thì cái đất nó sẽ sạch để trước khi mình rải hộp cỏ mới. Sau khi mình đã làm sạch cái bãi cỏ của mình và dọn hết những cái cỏ dơ, cỏ chết ở trên sân cỏ, thì hôm nay mình sẽ bắt đầu rải hộp cỏ. Thì cái bọc này là hộp cỏ, nó tên là Supreme Bluegrass, nó là Kentucky Bluegrass, nó là một dòng của Kentucky Bluegrass. Thì ở ngoài sau cái bọc đó, khi mà bạn mua cái bọc này về, ở ngoài sau nó có chắc chỉ mình phải sử dụng như thế nào. Thứ nhất là phải dọn sạch sân cỏ, rồi mình sẽ rải cỏ, và cái này là để trải một lớp giống như moss gì đó lên để cho chim đừng có đến ăn. Và cái thứ ba là mình sẽ tưới nước. Thì hôm nay là tới phiên mình có thể rải cỏ được rồi.
sáng bạn sẽ thấy một lớp sương mù ở trên bãi cỏ của mình. Thì cái này mình muốn trồng trước khi 6 tuần trước khi mà nó đóng lớp sương mù đó. Cái cỏ năm tới vào mùa xuân thì cái cỏ nó lên nó sẽ rất là đẹp và sẽ rất là dày.
bỏ vô đây, xong rồi bấm thì nó cũng có cái quay, nó sẽ quay nên là nó sẽ, cái hột cỏ nó sẽ rớt xuống, mà mình đi tới đâu thì mình rải tới đó, nó sẽ ra đều lắm. Mà mình có thể dùng không những là dùng rải hột cỏ, mà có thể dùng rải mùa xuân hay là mùa hè, rải phân cỏ hay là những cái thuốc mà để diệt cỏ dại nữa, cho nên mình xài được quanh năm. Cái này ông xã mình rất thích xài cái này hơn là xài cái bự kia.